Hello anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với channel của mình. Hôm nay thì mình sẽ làm một video clip về phiên bản 6.0. Cụ thể trong video clip ngày hôm nay thì mình sẽ giới thiệu với anh em về bản đồ Cairo và những thứ cơ bản liên quan đến cái map Cairo này. Ok. Thì hiện tại là ở trong cái máy chủ của mình thì đã có cái thông tin về Theater of Conquest, tức là một thành phố City 4 cấp 4 tới, cụ thể là cái Cairo. Thì khi mà anh em kích vào cái biểu tượng đó thì nó sẽ ra cái màn hình này và sẽ có một vài thông tin cơ bản để chúng ta có thể biết được. Đầu tiên là trên Cairo nó sẽ có cái chế độ là liên hiệp. Cái chế độ liên hiệp này đã từng tồn tại ở các cái chiến trường vàng và chiến trường bạc. Đối với những cụm chiến trường mà có ít liên minh tham gia thì nó sẽ gộp tất cả những liên minh mà thấp bé nào đó gom lại để thành một cái khối đồng minh lớn hơn và cùng chiến đấu với nhau trong cùng một mục đích nhá. Thì trên Cairo là auto các liên minh sẽ được sắp xếp vào một trong số các liên hiệp nằm ở các góc của bản đồ và mình đã có một video clip giới thiệu rồi. Rồi bây giờ mình sẽ xem qua chi tiết về những thứ ở trên cái Cairo này trước. Đầu tiên là cái Oasis Town. Góc bên tay trái nó sẽ có thêm 3-4 cái mục Pharaoh Treasure, tức là các cái phần hòm kho báu của Pharaoh, hoặc là các nhiệm vụ của nhà Oasis, các công trình xây dựng bản đồ và các cái trại ẩn. Thì toàn bộ những cái thứ này thì hiện tại là mình chưa lên cho nên là nó sẽ chưa hiển thị ra. Thì hẹn gặp lại anh em ở trong cái phần sau của clip, cố gắng theo dõi nhé. Tiếp theo là phần mission, là các nhiệm vụ ở trên Cairo. Thì mình sẽ lướt qua một chút để anh em có thể xem được là ngoài các cái nhiệm vụ giống như ở các thành phố City 4 trước đây thì chúng ta sẽ còn có thêm những cái gì, và các phần thưởng của các cấp độ nó sẽ được tăng lên hay nó giảm đi như thế nào. Thì cái này có lẽ là nếu như anh em không đợi được thì không tính toán được thì có thể đợi mình ở trong một cái video clip để mình so sánh cho anh em xem. Còn nếu như anh em tính toán được thì có thể tự mình nhìn vào phần thưởng này và tự mình rút ra các cái con số so sánh nhé. Thì đây là phần thưởng của các nhiệm vụ về liên minh, và chúng ta sẽ còn có một phần thưởng của phần liên hiệp liên minh nữa. Liên hiệp liên minh này là tất cả các liên minh trong một liên hiệp sẽ chia sẻ cái phần quà này giống nhau. Tức là một liên minh chụp được, tức là chiếm được cái thị trấn chẳng hạn, thì tất cả các liên minh trong khối đồng minh đó đều nhận được các phần thưởng như thế này nhé. Đó, phần thưởng rất hấp dẫn. Ok. Và vàng tượng ở đây thì nó sẽ không có một sĩ quan riêng nữa mà nó thay vào đó là tượng vàng, anh em lưu ý nhé. Đấy là phần nhiệm vụ. Và Conquest Event thì nó sẽ cũng giống như ở hai cái mục này, nó giống như ở San Francisco hoặc Moscow vừa qua thôi. Ngoài ra chúng ta sẽ có thêm một cái sự kiện Conquer Plunder mới nữa. Đấy là liên quan đến cái phần nạp tiền. Đây chắc chắn là nạp tiền để ra rồi. Và nó sẽ có các mốc theo ngày. Đấy, các mốc này. Đấy. Và mình cũng chưa rõ là bao nhiêu tiền thì cần 1.200 vàng theo mốc này thôi trong 6 ngày. Ôi, quá là đơn giản anh em ạ. Rất là hậu hĩnh. Ok. Đấy. Rồi là ranking, phần xếp hạng thì chúng ta sẽ có 3 cái mục là xếp hạng cỗ máy chiến đấu. Là phần thưởng của cỗ máy chiến đấu đây, top 1 là được 8 cái cấu kiện tinh chế của không quân cộng với 80 tượng vàng. Đấy. Các cấp tiếp theo thì tương ứng như thế này. Đó. Còn danh tiếng của liên minh thì chúng ta cũng có top 1 thì cũng giống như thế này, top 2, top 3. Cái này chắc là nó cũng giống như ở map San Francisco hoặc là Moscow thôi. Còn danh tiếng của liên hiệp liên minh thì sẽ có như thế này, rất là đơn giản thôi. Cái này là phần phụ thêm thôi. Ok. Rồi, đấy là toàn bộ những cái cơ bản. Và mình sẽ tiến vào cái map Moscow, map San Francisco, xin lỗi. Và mình sẽ tiến vào cái map Cairo, quên mất, quen mồm, để cho anh em xem về cái bản đồ này nó sẽ như thế nào. Nếu như anh em là membership của mình thì đã có thể xem qua được các cái phân tích chiến thuật về bản đồ Cairo mà mình đã đăng ở video clip trước rồi. Còn ở đây nếu như anh em chưa là membership của mình thì chúng ta cũng có thể theo dõi thêm ở phần này nha. Rồi, trước tiên thì khi mà vào Cairo thì anh em sẽ có được giới thiệu thêm một cái cây công nghệ mới gọi là công trình bản đồ. Cái cây công nghệ này sẽ dùng một cái tài nguyên mới gọi là tài nguyên dầu sa mạc. Cái dầu đây này để nghiên cứu. Và cái dầu sa mạc này khi nghiên cứu nó sẽ unlock ra các cái công trình bản đồ và các cái phần cải tiến cho các công trình bản đồ này. Cụ thể ở đây ví dụ như ở mức level 1 mình sẽ xây dựng được một cái gọi là bẫy dập. Đấy, cái bẫy dập này nó sẽ có tác dụng là để ngăn cái đà tiến công của quân địch, làm chậm cái đường tiến của kẻ thù. Đấy.
Đó, đây là sẽ tăng thêm các cái phần tài nguyên của dầu sa mạc. Đó, và tăng thêm cái phần sản xuất dầu sa mạc, vân vân. Rất nhiều các cái phần công nghệ mới nữa nhá. Đấy, và có lẽ là nếu như anh em cần thì mình sẽ có một cái video clip cụ thể để giới thiệu cho anh em về từng cái công nghệ mới này nó sẽ có như thế nào và tốn bao nhiêu. Đấy, 1,16 triệu 1,16 triệu cái dầu sa mạc để nghiên cứu được cái phần tấn công của cái Locust này, đúng không? Tháp pháo. Ok. Đấy, thôi tạm thời cứ hãng bỏ qua cái này đã. Và lưu ý là cái cây công nghệ này nó sẽ chỉ tồn tại ở trên Cairo thôi. Còn khi mà hết Cairo thì nó sẽ reset lại cái này. Và mùa sau anh em lên anh em lại phải nghiên cứu lại cái này nhá, chứ nó không tồn tại mãi mãi nhá. Ok. Rồi khi mà nghiên cứu được cái công trình gọi là công trình bản đồ đó thì chúng ta sẽ có thêm một cái nút ở góc ngoài cùng bên tay trái gọi là map building. Trong cái phần map building này chúng ta sẽ dùng cái dầu sa mạc để xây dựng cái dầu sa mạc này này. Đấy, để xây dựng. Chúng ta có thể thu thập dầu sa mạc thông qua cái việc là mua gói. Mua gói thôi, chỉ có mua gói thôi, hoặc là sản xuất ra thôi. Đấy, hoặc là sản xuất hoặc là thu thập nhé. Và mua gói chứ còn không có một cái gì gọi. Và vậy là cái cuộc đua ở trên Cairo này là cuộc đua về tiền bạc là chính rồi. Đấy, và khi mà xây dựng cái công trình ôi rồi, vừa mới là đã có anh em anh ta đánh rồi. Thế mới buồn cười chi đệ. Rồi xin hàng mà anh ta không cho hàng luôn. Rồi, đấy nhá, là xây dựng cái công trình đấy để chúng ta có thể phòng thủ cũng như là tấn công. Ok, rồi thì tiếp theo này sẽ là những cái liên quan đến cái phần đây, đến cái phần tập trung này để anh em có thể xem rõ hơn. Đầu tiên là Conquest Battle Plan, tức là cái nhiệm vụ tác chiến thành thị. Chúng ta sẽ có một bản đồ rất sáng, một cái giao diện rất đẹp. Nó cũng sẽ chia theo các cái ngày 1, 3, 4. Lưu ý ở đây là Cairo nó sẽ có thời gian kéo dài hơn San Francisco và Moscow. Cụ thể là cái map Cairo nó sẽ kéo dài khoảng độ 39 ngày anh em nhé. Cho nên là chúng ta sẽ thấy các cái nhiệm vụ này nó có thời gian giãn cách để các liên minh có thể xây dựng và hoàn thành các nhiệm vụ một cách dễ dàng. Rồi, chúng ta sẽ có 4 cái nút ở bên phải này, bên trái này để mình cùng xem. Đầu tiên là cái thị trấn. Các cái Oasis Town là nó sẽ cung cấp cho chúng ta cái phần nhiệm vụ. Và anh em hoàn thành cái nhiệm vụ này sẽ nhận được các cái phần điểm danh tiếng cũng như là dầu sa mạc. Và dùng dầu sa mạc này để nghiên cứu, để xây dựng đó. Thì chúng ta chỉ việc là lựa chọn cái nhiệm vụ mà mình cảm thấy nó phù hợp và dễ làm. Ví dụ như là gọi 2 lần không vận chẳng hạn, nó rất dễ làm. Thì chúng ta cứ chọn thôi. Ở đây ví dụ như mình chọn này. Ôi trời rồi. Rồi, sorry anh em. Đang record video anh em thì có một thanh niên đến, thanh niên ấy đã đánh mình ngay rồi. Đấy, do ác của mình nó yếu quá mà nhờ. Rồi, đây này. Đấy, thì nhiệm vụ của anh em là phải chiếm được các cái thị trấn Oasis này thì nó sẽ cung cấp cho chúng ta cái phần nhiệm vụ. Và chúng ta sẽ dùng chọn nhiệm vụ để hoàn thành. Đấy, ví dụ như mình chọn nhiệm vụ này, sau đó là gọi ra cái không vận. Đơn giản thế thôi. Và chúng ta chỉ hoàn thành cái số lần này là sẽ được nhận được cái dầu sa mạc và dùng dầu sa mạc đó để nghiên cứu, để xây dựng, vân vân. Đại khái là nó sẽ có một cái như vậy nhá. Cái thứ hai là công trình bản đồ thì mình đã giới thiệu với anh em rồi. Nó sẽ có 2 loại là hỗ trợ và chiến đấu. Thì toàn bộ những công trình mà anh em xây dựng được nó sẽ hiển thị trong này. Và để xây dựng được thì chúng ta sẽ cần phải có cái xe thu thập. Chúng ta sẽ dùng xe thu thập để xây dựng anh em nhé. Và mỗi người chơi thì có khả năng tối đa xây dựng được hai cái mỗi loại. Tức là chúng ta sẽ xây dựng được 8 cái nhá. Đấy, 8 cái cả. Rồi, và Hidden Cam là trại ẩn. Trại ẩn này nó sẽ giúp chúng ta mua được giống như là cái chợ đen, giống như là chợ đen ở trong City 1, 2, 3, 4. Ở các city trước, cái chợ đen chúng ta có thể mua các vật phẩm. Thì trại ẩn này cũng thế, nó sẽ cung cấp cho chúng ta cái vật phẩm để đổi bằng tài nguyên, đổi bằng vàng rất là hậu hĩnh nhá. Rồi, đấy là toàn bộ những cái thứ liên quan đến các cái công trình và các thông tin bên ngoài ở phần bên tay trái mình giới thiệu cho các bạn. Bây giờ mình sẽ review qua cho các bạn về cái map map Cairo để anh em có thể nhìn thấy rõ hơn. Rồi, bên trong này thì chúng ta sẽ có là bên tay trái sẽ có các cái nút, thêm một cái nút nữa là Oasis Town, tức là chỉ hiển thị ra các cái công trình thị trấn thôi. Còn lại thì sẽ ẩn tất cả đi để cho nó đỡ rối. Hoặc là nếu như chúng ta có thể lựa chọn military là dạng bản đồ quân sự, nó sẽ hiển thị rất rõ ràng như thế này. Rồi, đầu tiên thì cái clan của mình nó sẽ xuất hiện ở góc dưới bên góc dưới khoảng độ góc 7 giờ nhỉ.
Và bên này là nó sẽ có các thông tin về Liên hiệp Liên minh. Anh em có thể nhìn thấy ở đây cái bản đồ của mình thì là ba liên minh trong cùng một liên hiệp. Đó, 3 liên minh trong cùng một liên hiệp anh em nhé. Đấy. Ba liên minh trong một cái block này. Đấy, còn ví dụ như là sau này chúng ta chơi thực tế thì có thể là ở trên chiến trường Epic thì nó sẽ có số lượng ít đi, nhưng hiện tại là 3 liên minh trong một cái khối này. Đấy, còn thực tế nó sẽ chỉ là một liên minh ở một cái khối này thôi, và hai khối này là hai khối liên hiệp với nhau. Rồi, review qua cho chúng ta xem các cái vị trí địa lý cũng như là phần bản đồ để anh em có thể xem. Chúng ta có rất nhiều các công trình để chúng ta có thể chiếm, bao gồm là thị trấn, bao gồm là sân bay, trại ẩn cũng như là các công trình khác nhá. Đấy, ví dụ như pháo đài, chúng ta sẽ có 3 cái cấp pháo đài liền, đây là tận level 3 để đi vào zone 2. Đấy, và block house lộp 1, block house 2 để đi vào cái kim tự tháp. Và nếu như anh em có theo dõi cái video phân tích chi tiết bản đồ và cách chiến đấu từ đầu mùa đến khi kết thúc mùa như thế nào rồi thì anh em sẽ biết là cái công trình kim tự tháp nó làm lệch sang phía bên tay phải của bản đồ, lệch hẳn sang phía ba cái chốc point, ba cái điểm nghẹt này. Rồi tí nữa thì mình sẽ phân tích chi tiết hơn. Ở đây mình sẽ cố gắng cho anh em xem cụ thể. Rồi, đầu tiên là tất cả các liên minh nó sẽ ở trong cái vùng màu sáng hơn như thế này. Và bắt đầu là giai đoạn đầu tiên là chúng ta sẽ tranh đấu ở trong cái vùng này mình gọi là vùng đệm. Vùng đệm này sẽ có các công trình liên quan đến pháo đài số 1. Pháo đài level 1 sẽ dùng để mở cửa để đi ra cái vùng đệm này. Và sẽ có những cái điểm nghẹt cụ thể của cái vùng đệm này mà tất cả các liên minh cần phải kiểm soát. Và càng kiểm soát được các công trình ở ngoài này thì sẽ cho chúng ta rất nhiều các cái điểm danh tiếng cũng như là các phần quà, cũng như là các cái lợi ích về tài nguyên, về các cái nguồn nguyên liệu khác ở trong trò chơi game này. Thì trong cái phần vùng đệm này chúng ta sẽ có các công trình liên quan đến airstrip, rồi pháo đài, rồi là trại ẩn, rồi là nhà military laboratory, tức là đây là cái phòng thí nghiệm chiến tranh có ở San Francisco. Và hai khối liên minh ở giáp với nhau trong vùng đệm này sẽ phải chiến đấu để giành lấy một cái phòng thí nghiệm chiến tranh này thôi. Và dĩ nhiên là cái phòng thí nghiệm chiến tranh này nó cũng sẽ là cung cấp cho chúng ta các cái liên quan đến hỏa lực và liên quan đến sinh lực của các đơn vị. Điều đó sẽ giúp cho các liên minh mạnh mẽ hơn. Và nếu như mà các liên minh không thể kiểm soát được cái phòng thí nghiệm chiến tranh này thì sẽ yếu đuối hơn so với khi mà vào vòng 2 và vào vòng 3. Nhớ chưa? Và cái thời gian mà để diễn ra cái phần vùng đệm này nó cũng sẽ diễn ra được khoảng độ vài ngày nào đó, để chúng ta có thể control toàn bộ các cái công trình bản đồ của cái phần vùng đệm này. Ví dụ như pháo đài số 2 này chẳng hạn, thì nó sẽ cung cấp cho chúng ta cái phần quân đội và các công trình bản đồ về tăng về hỏa lực và sinh lực lên thêm 5%. Và dĩ nhiên là nếu như mà cùng control về cái cấp độ của pháo đài thì sẽ không thể được cộng dồn búp được nhá, nhưng mà chúng ta sẽ nhận được các cái phần thưởng điểm danh tiếng. Đấy. Rồi, còn ở đây mình sẽ cho anh em xem cái airstrip nó là cái gì đây xem nào. Đây. Airstrip đây. Cái này nó sẽ giúp chúng ta là thêm các cái lần gọi hàng tiếp tế nâng cao nhá. Hàng tiếp tế nâng cao này nó sẽ có giá trị gấp đôi so với cái hàng tiếp tế bình thường. Bình thường thì mỗi người chơi sẽ có 15 cái hàng tiếp tế, nhưng với mỗi liên minh mà kiểm soát được cái airstrip này thì sẽ có khả năng gọi thêm ra 2 cái hàng tiếp tế nâng cao nữa. Và nếu như càng kiểm soát nhiều airstrip thì chúng ta càng có cơ hội gọi một ngày rất nhiều lần, đúng không? Ví dụ như là 30 cái airstrip trên bản đồ chẳng hạn thì chúng ta sẽ gọi được 60 cái lần tiếp tế miễn phí. Và cái lần tiếp tế đấy nó sẽ có giá trị gấp đôi so với cái hàng tiếp tế thông thường, và một cái nguồn tài nguyên cung cấp thêm cho chúng ta rất nhiều. Đấy, càng ngày nó càng thêm nhiều thứ. Ok. Rồi, đấy là phần vùng đệm nó sẽ có các công trình như vậy. Và lên đến zone 2 cũng thế thôi. Zone 2 cũng sẽ có các cái Oasis Town để làm nhiệm vụ kiếm dầu sa mạc. Cũng có Hidden Cam để mua bán trao đổi các cái vật phẩm. Và cũng có airstrip để có thể gọi thêm các cái hàng tiếp tế. Và ngoài ra chúng ta sẽ có một cái phần gọi là Ancient Temple. Ancient Temple này nó sẽ cung cấp thêm cho chúng ta cái phần hỏa lực và độ bền của các đơn vị thêm 8%, 12%. Nó cũng giống như cái block house hoặc là pháo đài thôi nhá. Đấy, Action thì cái Action Symbol này nó cũng có ở trong phần zone 1. Trong zone 1 này chúng ta cũng có Action Symbol, nhưng mà cái level của nó cũng sẽ thấp hơn nhá. Đấy, level nó sẽ thấp hơn. Đấy là toàn bộ về zone 2. Zone 2 thì cũng có Bursting Standard rồi Burst Link. Ok.
Rồi sang đến phần zone 3 chúng ta sẽ có nhà máy vũ khí. Chắc là cái nhà máy vũ khí này cũng sẽ cung cấp cho chúng ta các cái thẻ đơn vị theo ngày nha. Đấy, cung cấp mỗi 2 ngày chúng ta sẽ có 60 cái mảnh 5 sao của đơn vị. Đấy, 2 ngày chúng ta lại có 60, vậy là nếu như kiểm soát càng nhiều thì cứ mỗi 2 ngày chúng ta lại có thêm được nhiều thứ hơn. Nhưng mà mình quan tâm đến các công trình khác hơn so với cái việc là mở thẻ đơn vị này. Bởi vì toàn bộ bản đồ nó chỉ có 4 cái nhà máy vũ khí thôi, còn đâu cái hidden cam hoặc là airstrip nó có rất là nhiều. Ok. Rồi xem block house số 1 này thì level 1 này cung cấp cái gì? À, cung cấp HP. Đấy, cái này là cung cấp HP. Vậy là nó cũng sẽ có sự phân hóa. Một cái là HP, một cái là firepower chẳng hạn, đúng không? Đấy, cái này thì sao? Cái này cũng là HP 10%. Vậy là vế bên kia cũng là khác biệt rồi. Có lẽ là về mặt chi tiết của từng cái block house cũng như là cùng từng cái búp này có lẽ là hẹn anh em ở trong một cái video clip khác nhỉ. Hoặc là mình sẽ cố gắng là vẽ lại cái bản đồ này để cho anh em làm tư liệu chiến đấu. Rồi, thì trong cái video clip này có lẽ là nó sẽ khá là dài, nên mình sẽ không phân tích các cái điểm nghẹt cụ thể và cách chiến lược, chiến thuật của từng liên minh, của từng vị trí. Bởi vì như thế nó sẽ khá là dài anh em nhé. Đấy, và ở đây mình chỉ review qua cho anh em về cái map Cairo này để anh em xem được là cái mức độ rộng lớn của nó như thế nào. Và cái vấn đề về xây dựng cũng như là nhìn một cái nhìn cơ bản trước thôi. Còn cụ thể là chắc là phải hẹn anh em ở trong cái video clip riêng biệt về nó để chúng ta có thể đi sâu hơn. Ok. Rồi, đây xem nào, nhưng tại sao ở đây mình clan của mình xây lại bị đối tượng tấn công, một cái đối tượng ở đâu enemy, một cái liên minh enemy khác nó ở đâu đấy nó ra. Rồi đại khái là sẽ hẹn gặp lại anh em về tất cả những thứ liên quan đến cái map này. Ok. Rồi, có lẽ là clip của mình xin phép tạm dừng tại đây nhỉ. Hẹn gặp lại anh em ở trong các video clip khác liên quan đến Cairo. Ok, rồi goodbye.